Chào mừng quý nhà đầu tư và các bạn đến với chương trình Max Select năm 2025 với mục tiêu tăng trưởng GDP đạt 8% và duy trì mức tăng trưởng hai con số trong giai đoạn từ 2026 đến 2030. Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch điện 8 nhằm đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia và kiên định với mục tiêu giảm phát thải carbon và hướng tới phát triển bền vững. Trong bối cảnh đó, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về công ty cổ phần Điện Gia Lai với mã cổ phiếu là GEG, một trong những doanh nghiệp tiên phong trong lĩnh vực năng lượng tái tạo trên thị trường chứng khoán Việt Nam và phù hợp với định hướng phát triển lâu dài của đất nước. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau phân tích bức tranh kinh doanh, những triển vọng phát triển cũng như là các rủi ro mà doanh nghiệp có thể gặp phải đối mặt trong tương lai, và từ đó cùng nhau đánh giá các yếu tố đó ảnh hưởng đến định giá cổ phiếu của GEG trong thời gian tới. Trước tiên, chúng ta cùng nhau điểm qua những nét chính về công ty cổ phần Điện Gia Lai. Công ty được thành lập vào năm 1989, ban đầu hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực thủy điện. Từ năm 2010, công ty đã chuyển sang mô hình cổ phần hóa và đến năm 2018, công ty đã phát triển và mở rộng sang lĩnh vực mảng năng lượng tái tạo. Hiện nay, công ty cổ phần Điện Gia Lai là một trong những doanh nghiệp hàng đầu trong lĩnh vực năng lượng tái tạo tại Việt Nam, với danh mục bao gồm thủy điện, điện mặt trời áp mái và điện gió. Công ty cũng đang nghiên cứu mở rộng sang các lĩnh vực mảng năng lượng xanh đầy tiềm năng khác, ví dụ như thủy điện tích năng, lưu trữ năng lượng, hydrogen và điện rác nhằm đón đầu cơ chế mua bán điện trực tiếp DPPA. Về cơ cấu cổ đông, công ty hiện đang áp dụng giới hạn sở hữu nước ngoài ở mức 50%, trong đó JERA Asia, doanh nghiệp thuộc top 3 năng lượng lớn nhất tại Nhật Bản, là cổ đông chiến lược nước ngoài lớn nhất tại công ty. Tính đến quý 1 năm 2025, công ty cổ phần Điện Gia Lai có vốn điều lệ khoảng 4.225.000 tỷ đồng. Hai cổ đông lớn bao gồm JERA Asia chiếm 35% và nhóm công ty liên quan đến tập đoàn Thành Công chiếm 29%. Ngoài ra, DEG đến từ Đức là tổ chức tài chính phát triển hàng đầu tại châu Âu, thuộc ngân hàng KfW, hiện đang nắm giữ cổ phiếu ưu đãi không có quyền biểu quyết, và DEG có nhiệm vụ là hỗ trợ công ty trong việc triển khai kế hoạch hành động liên quan đến môi trường và xã hội theo tiêu chuẩn ESG. Với sự tham gia của các nhà đầu tư và đối tác chiến lược đến từ nước ngoài, thì công ty đang áp dụng các chuẩn mực quản trị quốc tế, đảm bảo hoạt động kinh doanh tuân theo các tiêu chuẩn minh bạch và bền vững, và điều đó sẽ đóng góp phần vào việc nâng cao thương hiệu và uy tín của công ty. Về địa bàn hoạt động của công ty cổ phần Điện Gia Lai, thì theo báo cáo thường niên của công ty thì các dự án thủy điện của công ty đang tập trung tại khu vực Tây Nguyên như là Gia Lai và Đắk Lắk, với tổng công suất là 90 MW, giá bán dao động từ 702 đến 1.932 đồng trên kWh. Điện gió chủ yếu được hoạt động ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, với 4 dự án đang vận hành và một dự án đang trong giai đoạn phát triển. Tổng công suất hoạt động là 260 MW, toàn bộ đều được hưởng giá ưu đãi cố định. Điện mặt trời hoạt động trải dài từ miền Trung cho đến miền Nam, bao gồm 5 dự án đang vận hành và một dự án đang phát triển. Tổng công suất là 309 MW, toàn bộ đều hưởng giá ưu đãi, giá fix vào khoảng 9,35 cent trên kWh. Đây là mức giá ưu đãi cao nhất. Ngoài ra, GEC còn sở hữu hệ thống điện mặt trời áp mái với tổng công suất 39 MW. Hiện nay, ngoại trừ các dự án đang trong quá trình xây dựng như là dự án điện mặt trời Đức Huệ 2, công suất 40 MW và VPL Bến Tre giai đoạn 2, tổng công suất 30 MW. Các dự án điện mặt trời và điện gió của công ty đều đang được hưởng cơ chế giá mua điện ưu đãi, giá fix. Ngoài ra thì dự án điện mặt trời 2 cũng nằm trong quy hoạch điện 8 điều chỉnh của chính phủ. Tiếp theo về thị phần mảng năng lượng tái tạo của công ty, thì năm 2024, tổng công suất nguồn điện tái tạo bao gồm điện mặt trời và điện gió của Việt Nam ước tính vào khoảng 22.500 MW. Trong đó tổng công suất nguồn điện mặt trời và điện gió của công ty là 479 MW, tương đương với khoảng 2,2% thị phần. Dựa theo quy hoạch điện 8 điều chỉnh thì tổng công suất nguồn điện tái tạo tại Việt Nam ước tính vào khoảng 8.000 MW vào năm 2030
và khoảng 495.000 MW vào năm 2050. Đây là nền tảng quan trọng giúp công ty duy trì vị thế trong ngành và tiếp tục mở rộng trong tương lai. Về kết quả kinh doanh của công ty vào năm 2024, thì từ năm 2021 đến năm 2024, sản lượng điện của công ty liên tục tăng trưởng từ 742 triệu kWh lên 1.347 triệu kWh. Sự bứt phá này đến từ việc các dự án điện gió như là Tân Phú Đông 2 và PVL Bến Tre giai đoạn 1 chính thức được vận hành vào năm 2021. Do đó đã góp phần nâng cao năng lực sản xuất điện của công ty. Nhờ vào các nhà máy điện gió đi vào hoạt động thì tỷ trọng điện gió trong cơ cấu sản lượng ghi nhận mức tăng trưởng nhanh chóng, từ 8% năm 2021 lên đến 48% trong năm 2024, cho thấy đây là bước đi đúng đắn của công ty trong mảng năng lượng tái tạo. Năm 2024, công ty đã ghi nhận sản lượng điện vào khoảng 1.348 triệu kWh, tăng 9% so với cùng kỳ. Doanh thu đạt khoảng 2.243 tỷ đồng, tăng 7% so với cùng kỳ. Lợi nhuận sau thuế cổ đông của công ty mẹ ghi nhận ở mức 115 tỷ đồng, giảm 16% so với cùng kỳ. Về cơ cấu doanh thu thì điện gió chiếm khoảng 47%, điện mặt trời chiếm 38% và thủy điện chiếm 15%. Vào năm 2024, lợi nhuận của công ty bị ảnh hưởng do dự án Tân Phú Đông 1 đi vào hoạt động từ nửa cuối 2023 với mức giá điện thấp, chỉ bằng 50% mức giá trần điện gió ngoài khơi. Điểm đáng chú ý trong hoạt động kinh doanh của công ty chính là nhờ vào sản lượng điện tăng, do đó doanh thu cũng ghi nhận đà tăng tương ứng. Trong đó, biên lợi nhuận vẫn duy trì ở dao động ở mức trung bình khoảng 50% trong giai đoạn 2021 cho đến năm 2024. Tuy nhiên, lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ lại có xu hướng giảm. Lý do là công ty sử dụng đòn bẩy tài chính cao, ví dụ như là vay ngân hàng và trái phiếu để thực hiện các dự án, dẫn đến là chi phí lãi vay cao và ăn mòn lợi nhuận. Năm 2024, chi phí lãi vay chiếm 34% doanh thu, giảm so với mức 39% vào năm 2023. Nhờ công ty cũng có những nỗ lực cắt giảm nợ trong giai đoạn ngắn hạn. Về kết quả kinh doanh của quý 1 năm 2025 thì doanh thu hợp nhất của công ty đạt khoảng 1.113 tỷ đồng, tăng 51% so với cùng kỳ. Trong khi lợi nhuận sau thuế của công ty mẹ đạt 378 tỷ đồng, tăng 322% so với cùng kỳ. Hoạt động bán điện chiếm 99% tổng doanh thu hợp nhất. Sản lượng điện và doanh thu lần lượt đạt 329 triệu kWh, giảm 18% so với cùng kỳ, và 1.099 tỷ đồng, tăng 49% so với cùng kỳ. Cụ thể hơn đó là sản lượng điện gió đạt khoảng 205 triệu kWh, giảm 26% so với cùng kỳ, chiếm 62% tổng sản lượng điện sản xuất, tương ứng với mức doanh thu điện gió và khoảng 822 tỷ đồng, tăng 84% so với cùng kỳ, chiếm 75% tổng doanh thu. Sản lượng điện mặt trời ghi nhận gần 92 triệu kWh, giảm 9% so với cùng kỳ, chiếm 28% tổng sản lượng sản xuất, tương ứng với mức doanh thu 209 tỷ đồng, giảm 7% so với cùng kỳ và chiếm 19% tổng doanh thu. Thủy điện đạt sản lượng 33 triệu kWh, tăng 17% so với cùng kỳ, tương đương với doanh thu 66 tỷ đồng, tăng 5% so với cùng kỳ. Thì có thể thấy là công ty đã có một quý 1 bùng nổ ở cả doanh thu và lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ. Nguyên nhân đến từ mức tăng doanh thu điện gió bao gồm có 2 nguyên nhân. Đó là nhà máy điện gió Tân Phú Đông 1 được phê duyệt mức giá điện chính thức vào khoảng 1.813 đồng trên kWh. Đây là mức giá 99,8% mức giá điện ưu đãi so với lại mức giá 906 đồng trên kWh, 50% giá trần mức giá điện ưu đãi được ghi nhận trong các kỳ báo cáo trước. Và thứ hai đó là khoản doanh thu hồi tố trong giai đoạn từ tháng 5 2023 cho đến tháng 2 năm 2025. Về lợi nhuận sau thuế, mặc dù thu nhập tài chính giảm còn 8 tỷ đồng, giảm 16% so với cùng kỳ, nhưng chi phí lãi vay giảm 24% cùng kỳ, còn 184 tỷ đồng, đã giúp cho công ty ghi nhận lợi nhuận sau thuế ở đạt mức 613 tỷ đồng,
mức tăng 385% so với cùng kỳ. Chi phí lãi vay chỉ chiếm 17% tổng doanh thu trong quý 1 2025 so với lại mức 33% quý 1 năm 2024 nhờ vào doanh thu tăng trưởng mạnh và giảm đòn bẩy tài chính. Và liên quan tới về bảng cân đối kế toán thì sau khi hoàn thành dự án điện gió Tân Phú Đông 1 vào tháng 6 năm 2023, chi phí xây dựng cơ bản dở dang của công ty đã giảm mạnh từ mức 4.876 tỷ đồng vào cuối năm 2022 xuống còn 269 tỷ đồng tính đến quý 1 2025. Hiện nay phần lớn khoản mục này liên quan tới dự án điện mặt trời Đức Huệ 2 với giá trị vào khoảng 236 tỷ đồng. Do hiện tại công ty chưa triển khai thêm dự án năng lượng tái tạo nào mới, công ty đã chuyển trọng tâm sang việc giảm đòn bẩy tài chính. Tính đến quý 1 2025, tổng vay và thuê nợ tài chính ở mức 9.066 tỷ đồng, giảm 9% so với cùng kỳ năm trước và giảm nhẹ 1% so với lại quý trước. Trong đó dư nợ trái phiếu vào khoảng 605 tỷ đồng. Về dự phóng kết quả kinh doanh năm 2025 thì với những thông tin tích cực về việc nhà máy điện gió Tân Phú Đông 1 đã được phê duyệt mức giá bán điện chính thức và ghi nhận thêm khoản doanh thu hồi tố cùng với lợi nhuận từ thương vụ thoái vốn tại công ty cổ phần thủy điện Trường Phú, chúng tôi đánh giá triển vọng tăng trưởng lợi nhuận của công ty trong năm 2025 là khả quan. Ngoài ra, nỗ lực giảm đòn bẩy tài chính trong những năm gần đây cũng góp phần củng cố sức khỏe tài chính của doanh nghiệp. Tuy nhiên, công ty vẫn có thể đối mặt với một số rủi ro nhất định trong kế hoạch kinh doanh. Đó là bao gồm khung pháp lý về mảng năng lượng tái tạo vẫn đang trong giai đoạn hoàn thành và phát triển, nguy cơ cổ phiếu pha loãng trong tương lai, áp lực từ dư nợ vay vẫn còn duy trì ở mức cao. Chúng tôi dự phóng tổng sản lượng điện năm 2025 đạt 1.374 triệu kWh, tăng 2% so với cùng kỳ, bao gồm 372 triệu kWh từ điện mặt trời, giảm 3% so với cùng kỳ. Sản lượng điện gió vào khoảng 653 triệu kWh, tăng 1% so với cùng kỳ. Và sản lượng từ thủy điện đạt khoảng 348 triệu kWh, tăng 10% so với cùng kỳ, nhờ vào điều kiện thời tiết thuận lợi. Doanh thu dự kiến đạt khoảng 3.247 tỷ đồng, tăng 40% so với cùng kỳ. Lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ đạt 646 tỷ đồng, tăng 463% so với cùng kỳ. Trong đó bao gồm các khoản thu hồi tố từ dự án điện gió Tân Phú Đông 1 và lợi nhuận từ thoái vốn 25% tại công ty cổ phần thủy điện Trường Phú. Về mặt định giá, chúng tôi sử dụng phương pháp chiết khấu dòng tiền và hệ số giá PB với tỷ lệ 50%. Theo đó, chúng tôi định giá cổ phiếu của GEG vào khoảng 18.300 đồng. Với mức giá hiện tại, chúng tôi duy trì mức khuyến nghị tăng tỷ trọng. Theo quan điểm của chúng tôi, GEG là một mã cổ phiếu rất đáng được quan tâm tại thị trường chứng khoán Việt Nam khi nó vừa phù hợp trong việc đầu tư kể cả ngắn hạn và dài hạn. Trong ngắn hạn, công ty có thể ghi nhận lợi nhuận từ việc thoái vốn khỏi công ty cổ phần thủy điện Trường Phú. Còn trong dài hạn, công ty cũng rất phù hợp đối với định hướng phát triển lâu dài của chính phủ liên quan tới mảng năng lượng điện tái tạo. Đến đây thời lượng của chương trình Max Select đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm và theo dõi. Để ủng hộ chương trình, quý nhà đầu tư đừng quên bấm nút đăng ký kênh, mở chuông để cập nhật những thông tin mới nhất từ chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.